Để giúp mẹ giảm bớt gánh nặng, con gái cả cũng phụ nhặt gạch dưới đất, rồi mang sang một bên xếp ngay ngắn. Chẳng mấy chốc gạch trong nhà đã dọn xong, vợ cả tiếp tục trét bột bả. Lúc này ông chủ quay lại, ông thấy gạch được xếp gọn gàng, cửa và khung đã trét xong, liền bảo vợ cả nghỉ tay. Ông nói hôm nay cô làm đủ rồi, cũng đến giờ ăn trưa, hôm nay làm tới đây thôi. Vợ cả hỏi ổ chó con kia có phải của ông không? Ông chủ nói không phải, ổ chó con này ở đây mấy ngày rồi, nhưng chưa từng thấy chó mẹ, ông vẫn hay lấy sữa cho chúng uống. Nếu vợ cả thích thì có thể mang về. Vợ cả nói mình không đủ khả năng nuôi. Sau đó ông chủ trả tiền công cho cô. Ông còn cho con gái cả một ít. Ông chủ thật sự là người tốt. Ông còn dặn vợ cả, sau này vẫn có thể quay lại làm. Vợ cả về tới nhà, cô bắt đầu cẩn trọng hơn. Cô không muốn đưa tiền cho ông bố chồng, vì đưa rồi sẽ chẳng còn tiền. Vợ cả dần học khôn hơn. Cô đến nói với ông bố chồng rằng mình đã tìm được việc, nhưng tiền kiếm được không nhiều. Cô muốn để dành tiền mua sữa cho con gái út. Ông bố chồng nói như vậy cũng được, ông cũng không giúp được gì nhiều. Vợ cả lại kể lúc làm việc, cô thấy một ổ chó con gái cả muốn mang về nuôi, nhưng nhà mình không đủ điều kiện. Cô không muốn thấy chó con bị đói, cũng không muốn con gái cả buồn, nên cô muốn mua ít sữa cho chúng, coi như tự an ủi lòng mình. Ông bố chồng nói tùy cô quyết định. Vợ cả vào xem con gái út một lát, rồi dắt con gái cả ra cửa hàng gần đó. Cô mua 2 hộp sữa và 1 gói bánh, dự định 1 hộp cho chó con, 1 hộp cho con gái cả uống. Nhưng khi cho chó uống sữa, con gái cả nói mình không uống, bảo mẹ cho chó uống cả 2 hộp, vì chó con quá đông, con sợ chúng không đủ no. Con gái cả thật sự rất hiền lành, vợ cả đổ sữa xong liền mang cho chó. Con gái cả gõ nhẹ gọi chó dậy uống sữa. Vợ cả sợ con làm đau chó, nên bảo con đứng ra xa. Sau đó vợ cả quay lại chỉnh vị trí ổ chó. Cô sợ chó con tìm không ra ổ. Chó con mới sinh được vài ngày, mắt vẫn chưa mở. Nhìn thêm một lúc rồi hai mẹ con rời đi. Hy vọng lòng tốt của vợ cả với chó con sẽ mang lại điều tốt cho chính cô, để cô nhận được nhiều sự giúp đỡ hơn và không còn bị ba mẹ chồng và Soja bắt nạt nữa. Người quay phim mang đến cho vợ cả 1 thùng sữa chua và 1 thùng sữa bột. Anh bảo vợ cả dùng cho con gái nhỏ bồi bổ. Vợ cả cảm ơn người quay phim. Cô vào nhà chải tóc cho con gái nhỏ. Ông bố chồng nói, hôm nay Abu chắc đã tỉnh táo. Nếu anh ta tới xin tha thứ, cô tuyệt đối không đồng ý, bắt anh ta chọn giữa cô và Soja. Nếu không chuyện này sẽ không giải quyết được. Vợ cả nói, cô sẽ không dễ dàng tha thứ cho Abu. Cô nói thêm với ông bố chồng, mọi chuyện đều do bà mẹ chồng gây ra. Bà mẹ chồng đáng bị tống vào tù. Ông bố chồng không đáp, xem ra ông vẫn không nỡ với bà mẹ chồng. Ông bảo vợ cả rót cho mình ly nước, nói rằng ông khát. Con gái nhỏ cũng đã lớn, trông rất giống con gái cả lúc nhỏ. Mọi người thấy sao? Vợ cả rót trà cai sữa cho ông bố chồng. Cô hỏi có quần áo cần giặt không? Ông bố chồng bảo không. Ông bảo cô lo việc của mình, ông sẽ trông con gái nhỏ, bảo cô yên tâm, ông vẫn làm được chút việc. Vợ cả vẫn lo ông trông không xuể, nên bảo ông ngồi nghỉ dưới đất. Cô gọi con gái cả sang trông em, còn mình mang đồ bẩn ra sân giặt. Vừa giặt xong, ông bố chồng bế con gái nhỏ ra ngoài. Ông nhờ lấy tấm chăn, trải xuống đất. Ông muốn ngồi ngoài trông con. Sức khỏe ông tuy kém, nhưng trông trẻ vẫn không sao. Điểm này ông tốt hơn bà mẹ chồng, ít nhất ông thương bọn trẻ. Vợ cả mang chăn ra, trải xuống đất, rồi vào nhà pha sữa bột, bế cho con gái nhỏ bú. Lúc này Abu từ ngoài về, trên tay còn cầm một bông hoa. Xem ra anh ta thật sự tỉnh táo. Anh ta đến trước vợ cả, đưa hoa và xin lỗi cô. Anh nói hôm qua đã làm điều có lỗi, xin vợ cả tha thứ. Vợ cả không chấp nhận. Cô nói hôm qua anh đối xử với cô như vậy, lại còn sang chăm Soja. Muốn cô tha thứ, thì anh phải chọn. Giữa cô và Soja chỉ có một người. Abu nói, hôm qua anh không biết chuyện gì xảy ra, chỉ thấy đầu rất đau. Đến hôm nay tỉnh lại, mới biết mình ở bên Soja. Còn việc đã làm tổn thương vợ cả thế nào là do bà mẹ chồng nói cho anh biết. Anh rất hối hận, nên đã rời Soja, vội về xin lỗi vợ cả. Ông bố chồng bảo cô không được tha thứ, bắt anh ta thể hiện thành ý. Giờ phải chọn ngay. Abu nói anh yêu vợ cả, nếu không anh đã không quay về xin lỗi. Anh cũng biết Soja rất xấu xa, nhưng giờ chưa thể ly hôn với Soja. Ít nhất phải đợi cô ta sinh con. Vợ cả nói không được, hôm nay anh thích Soja, NGI mai lại thích tôi. Qua lại như vậy tôi không chấp nhận. Vợ cả bảo Abu rời khỏi đây,
cô đã không còn yêu Abu nữa, bắt Abu chọn giữa cô và Soja. Abu nói hiện tại chưa thể ly hôn Soja. Hôm qua, anh đúng là đã sang thăm Soja. Tình trạng của Soja rất xấu, đứa bé trong bụng có một thai rất yếu. Nếu bây giờ anh đòi ly hôn, sẽ gây cú sốc rất lớn cho Soja và ảnh hưởng tới đứa bé. Vợ cả bảo vậy thì anh đi ngay đi, cứ sang chăm sóc Soja, vĩnh viễn đừng quay về nữa. Abu nói hiện tại, anh không có cách nào, xin vợ cả cho anh thêm thời gian. Đợi Soja sinh xong, anh sẽ ly hôn với mụ ta. Vợ cả nói, cô đã chịu đủ lời ngon tiếng ngọt của Abu, cô sẽ không bị lừa nữa. Ông bố chồng cũng giục Abu chọn nhanh, nhà này không thể thiếu vợ cả. Soja chỉ mang rắc rối, ngay cả bà mẹ chồng cũng bị Soja làm hư. Chỉ cần Soja rời đi, ông tin bà mẹ chồng sẽ dần khá hơn, gia đình sẽ trở lại như trước. Abu như không nghe thấy, anh cũng không trả lời ông bố chồng. Anh bế con gái cả hôn lia lịa, rồi đứng dậy bế con gái nhỏ vào lòng. Anh nói mình rất yêu trẻ con, đứa bé trong bụng Soja cũng là con anh không nỡ ly hôn lúc này, sợ làm hại đứa bé. Anh vẫn nói câu đó, đợi sinh xong sẽ ly hôn, xin vợ cả tin anh. Vợ cả hỏi, sinh xong thật sự ly hôn được sao? Abu nói anh nói là làm, sau đó sẽ đón con về, để vợ cả chăm sóc trong nhà. Anh sẽ ra ngoài làm việc chăm chỉ, từ nay không lười biếng nữa, kiếm tiền nuôi các con. Ông bố chồng bảo vợ cả đừng tin anh ta, đã không yêu Soja, lại chọn đứa bé, thì ly hôn bây giờ, hay sau khi sinh cũng như nhau. Vả lại cô tin Abu sẽ làm việc đều sao? Lúc đó cô phải chăm 4 đứa trẻ, cô xoay sở nổi không? Cô tối đa chỉ chăm thêm một đứa còn lại để Soja nuôi. Lời ông bố chồng cũng có lý, xem ra ông không chỉ nghĩ cho cháu, mà cũng nghĩ cho vợ cả. Có lẽ ông cũng lo, vợ cả phải chăm quá nhiều con, sẽ không còn thời gian lo cho ông. Vợ cả cho Abu 5 phút, bắt anh lập tức chọn. Cô không muốn lãng phí thời gian vì chuyện này. Cô bảo Abu nghĩ kỹ, hoặc chọn cô, hoặc rời khỏi đây ngay, tiếp tục sang chăm Soja. Abu vừa nghe vừa suy nghĩ. Nói xong, vợ cả bế con gái nhỏ vào nhà. Abu vô cùng khó xử, anh ngồi bệt xuống đất không nói gì. Ông bố chồng tiếp tục thúc giục, bắt anh đối diện sự thật, đừng chần chừ dây dưa nữa. Mọi người liên tục thúc ép Abu chọn lựa, lúc thì về phía vợ cả, lúc lại nghiêng về Soja. Hôm nay, anh bắt buộc phải chọn một trong hai. Abu nói đó không phải lỗi của mình. Lúc trước chính bà mẹ chồng bảo anh cưới vợ bé, nên anh mới cưới Soja. Ông bố chồng nói, cưới hai vợ là sai trái, anh nên như ông, trước sau một lòng, thì đã không lắm rắc rối như vậy. Hôm nay, dù thế nào anh cũng phải chọn, nếu không thì đừng quay lại căn nhà này nữa. Con gái cả nói với Abu, con và mẹ đều rất yêu bố, con mong bố ở lại. Ông bố chồng nói, anh thấy chưa, chỉ cần anh thật lòng hối lỗi, cả nhà sẽ tha thứ cho anh. Vợ cả định bế con gái cả đi, nhưng con bé ôm chặt Abu không buông. Con gái cả dùng cách của mình để giữ bố lại. Ông bố chồng thấy Abu vẫn không chịu chọn, liền bảo anh đặt con gái cả xuống, rồi bắt đầu đuổi anh đi, bảo anh sang tìm Soja, sau này không được quay về nữa. Abu xin ông bố chồng cho thêm thời gian, anh vẫn chưa nghĩ xong. Ông bố chồng nói, ông đã nghĩ thay anh rồi, ra ngoài lang thang là hợp với anh nhất. Abu nói mình không đi, anh muốn gặp vợ cả, có vài lời muốn nói. Ông bố chồng bảo có gì nói tại đây, nếu không nói thì đi ngay. Vừa bị đuổi đi, Abu lại quay trở lại, anh tiếp tục gọi vợ cả ra ngoài, nói mình có chuyện muốn nói. Vợ cả bước ra, cô nói không muốn nghe anh nói nhảm, cô chỉ muốn biết đáp án, rốt cuộc chọn cô hay chọn Soja. Ông bố chồng bảo vợ cả đừng nói nhiều, anh ta cứ do dự không chịu chọn, rõ ràng là đang lưỡng lự, dù anh nói gì cũng không thể tin. Ông bố chồng tiếp tục đuổi Abu đi. Abu bảo ông bố chồng, đừng xen vào chuyện của họ nữa. Anh nói hiện tại mình không thể chọn, anh biết Soja không tốt, nhưng vẫn chưa thể ly hôn. Ông bố chồng nói anh muốn cả hai người. Vợ cả nói, nếu anh không nỡ rời Soja, thì tôi sẽ rời anh. Abu nói tình trạng của Soja rất xấu, từ khi biết thai nhi phát triển không tốt, tinh thần mụ ta rất bất ổn. Nếu bây giờ anh bỏ đi, mụ ta chắc chắn không chịu nổi, vì vậy anh muốn đợi sinh xong, hoặc khi tinh thần ổn định, mới nói chuyện ly hôn. Vợ cả nghe xong rất tức giận, liền quay lưng bỏ đi. Ông bố chồng nói anh đã chọn rồi, thì không cần ở lại nữa, đi ngay đi. Vợ cả cũng ra đuổi anh đi, bảo anh sang sống với Soja đi. Abu còn muốn giải thích, nhưng chẳng ai muốn nghe. Cuối cùng Abu đành rời đi. Sau khi Abu đi, ông bố chồng nói với vợ cả, đừng oán hận Abu, những gì anh ta nói cũng có phần đúng. Hôm nay vợ cả lại nhận được sự giúp đỡ
của người quay phim không chỉ có rau và dầu ăn, mà còn có cả một con gà. Vợ cả cảm ơn rồi mang đồ vào nhà. Ông bố chồng thấy những thứ người quay phim mang tới, cũng lên tiếng cảm ơn. Ông nói hiện tại mình không có thu nhập, nếu không có người quay phim giúp đỡ, ông không biết phải xoay sở thế nào. Ông bố chồng lại hỏi vợ cả, giờ trong nhà chỉ còn 2 người, bước tiếp theo cô định làm gì? Cô có định quay lại với Abu không? Vợ cả nói, nếu Abu ly hôn với Soja, cô sẽ cân nhắc chuyện quay lại. Cô còn phải xem thành ý của Abu thế nào, rồi mới quyết định tương lai. Ông bố chồng nói ly hôn với Soja sẽ rất rắc rối, dù sao họ vừa có con, đứa trẻ là vô tội, còn quá nhỏ không thể rời mẹ. Vợ cả nói vậy thì cho Soja vào tù. Ông bố chồng nói ông hoàn toàn ủng hộ, bảo vợ cả cứ làm theo ý mình. Ông còn dặn vợ cả dọn dẹp nhà cửa cho gọn, rồi tổng vệ sinh lại gian bếp. Vợ cả lau chùi lại bếp nấu, rồi cầm bát đũa đi ra ngoài. Ông bố chồng hỏi có chuyện gì? Vợ cả nói cống thoát nước bị tắc, cô phải rửa ở bên ngoài. Ông bố chồng nói, tắc cống thì thông là được, không cần mang ra ngoài rửa. Vợ cả nói mình đã thử thông rồi, nhưng vẫn không hiệu quả. Ông bố chồng nói, có thể trước đây bà mẹ chồng rửa bát đã ném thứ gì đó xuống cống. Ông bảo vợ cả lát nữa thông lại, cố gắng làm kỹ hơn. Vợ cả nói mình biết rồi. Cô còn nói với ông bố chồng, bà mẹ chồng cũng là nguồn cơn mâu thuẫn, cần tách bà mẹ chồng khỏi Soja, như vậy họ mới không còn âm mưu gì. Ông bố chồng nói không thể tách ra, nếu tách ra, con của Soja sẽ không có ai chăm. Ông nói mình đã tính toán cả rồi, bảo vợ cả cứ tiếp tục rửa bát, lát nữa còn việc khác phải làm. Vợ cả lấy xe tập đi trong nhà ra, đặt con gái út vào trong, rồi lấy thêm đồ trong bếp, mang ra ngoài. Vợ cả thật sự rất chăm chỉ, cô quét dọn sạch sẽ sân nhà, kéo ống nước ra rửa bát đũa. Con gái út tự đi qua đi lại trong xe tập đi, xem ra đã bú sữa khá lâu, con bé cũng sắp biết đi rồi. Ông bố chồng từ trong nhà đi ra, ông nói con gái út bắt đầu quấy, bảo vợ cả tạm dừng rửa bát, vào nhà lấy tấm chăn ra, trải xuống đất để ông trông con. Vợ cả bảo ông bố chồng đợi chút, cô đi lấy chăn và trải ra. Con gái út ngồi trên chăn vẫn không yên, con bé bỏ qua bỏ lại. Ông bố chồng hỏi sao không thấy con gái cả, bảo gọi ra chơi với em. Vợ cả nói con gái cả đang ngủ, con gái út cũng không quấy lắm, cô bảo ông bố chồng đi nghỉ đi. Những lời tiếp theo nghe khá bất thường. Ông bố chồng nói với vợ cả, hiện tại Abu vẫn không thể ly hôn Soja vì Abu không có tiền. Nếu ly hôn, Abu phải trả tiền sính lễ cho Soja. Ngay cả việc tống Soja vào tù cũng không được, vì lúc đó Soja đã bắt cóc cô. Để tìm được cô kịp thời, ông đã ký với Soja một giấy tờ, cam kết không đưa cô ta vào tù. Như vậy Soja mới chịu thả cô ra. Nếu ông làm trái giấy tờ đó, Chúa sẽ không tha cho ông. Vợ cả nói, chẳng lẽ cô phải để họ bắt nạt mãi? Sao? Họ đuổi cô ra nơi hoang dã, để cô chịu đói chịu khát. Bà mẹ chồng và Soja đều bỏ thuốc cô, khiến cô đau đớn vô cùng. Giờ ông lại nói không thể làm gì họ. Chẳng lẽ mọi đau khổ của cô coi như xong, cô sẽ không thỏa hiệp? Ông bố chồng nói ông không thỏa hiệp, chỉ là phân tích thiệt hơn với vợ cả. Ông cũng biết vợ cả đã chịu quá nhiều khổ sở. Dù vợ cả làm gì với bà mẹ chồng và Soja cũng không quá đáng. Ông lại dặn vợ cả, đừng quá tin Abu, vì Abu đã phản bội cô 2 lần rồi. Ông mới là người cô nên tin cậy. Người kể chuyện dường như cũng hiểu ra điều gì đó. Ông bố chồng đang lợi dụng lòng tốt của cô, lợi dụng cô để chăm sóc ông. Nhìn lại những chuyện đã qua, ông bố chồng lần nào cũng nói rất nhiều, nhưng chưa bao giờ làm việc đến nơi đến chốn. Ngay cả chuyện ghi tên vợ cả vào sổ nhà đất, ông đã hứa bao nhiêu lần rồi, nhưng vẫn chưa từng sửa. Đúng như cư dân mạng nói, ông bố chồng mới là người bí hiểm nhất. Vợ cả rửa xong bát đũa, lại dùng ống nước xịt sạch sân, sau đó đem bát đũa cất vào bếp. Ông bố chồng gọi vợ cả lấy cái thau ra, ông muốn ăn ớt, bảo vợ cả đi hái giúp. Vợ cả ra ngoài hái ớt, thời tiết ngày càng lạnh, trong vườn cũng không còn nhiều rau. Khi vợ cả đang hái ớt, ông bố chồng đứng bên cạnh nói, ớt do vợ cả trồng rất ngon, năm sau bảo cô trồng thêm nhiều nữa, nếu ăn không hết thì phơi khô. Nói chung là ông cứ khen cô mãi. Ông còn bảo vợ cả hái thêm ít cà chua, hái đủ ăn rồi họ chuẩn bị quay vào. Lúc này Abu từ bên ngoài trở về, chào hỏi họ. Vợ cả không để ý, đi thẳng vào sân. Abu cũng đi theo vào. Ông bố chồng kéo anh ta lại, hỏi anh ta muốn làm gì. Abu nói mình đến xin lỗi vợ cả, muốn đưa vợ cả rời khỏi nhà, ra ngoài thuê nhà ở. Ông bố chồng không cho phép đưa vợ cả đi. Abu muốn xin lỗi vợ cả, mong cô có thể tha thứ cho anh. Nhưng ông bố chồng không cho Abu vào nhà, bảo anh ta mau rời khỏi đây. Abu giật cây gậy của ông ném đi, thấy ông định đánh mình, anh ta quay đầu bỏ chạy. Ông bố chồng vừa vào sân, Abu lại quay lại, vợ cả không cho vào. Abu xin vợ cả cho anh vài phút,
nói là có điều muốn nói. Abu lấy ra một chiếc nhẫn, nói chiếc nhẫn này là anh cố ý mua cho vợ cả. Để mua nó anh gần như tiêu hết tiền tiết kiệm, mong vợ cả có thể tha thứ cho anh. Vợ cả nói cô cần không phải đồ vật, mà là tấm lòng của Abu. Đã chọn phản bội thì cô không thể tha thứ. Abu bảo vợ cả nhận lấy, để chứng minh sự thành tâm. Anh thậm chí còn không trả tiền chữa bệnh cho Soja, chỉ để chứng minh với vợ cả. Trong lòng anh chỉ có vợ cả. Ông bố chồng bảo Abu mau đi, đồng thời dặn vợ cả đừng tin anh ta. Abu nói anh chỉ yêu mình vợ cả, xin cô cho anh thêm một cơ hội. Ông bố chồng bảo Abu trả lại chiếc nhẫn, vợ cả sẽ không tin lời ngon ngọt của anh. Abu bảo ông bố chồng đừng xen vào, để thể hiện thành ý. Anh nói nếu vợ cả tha thứ, anh sẽ đưa vợ cả rời khỏi đây, ra ngoài thuê nhà ở. Sau này sẽ không ai bắt nạt cô nữa. Xem ra Abu thật lòng, nhưng ông bố chồng không vui. Ông biết nếu vợ cả đi rồi, ông sẽ không còn ai chăm sóc. Thế là ông bố chồng nổi giận với Abu. Ông nói vợ cả sẽ không đi đâu cả, vì căn nhà này là của ông. Nếu Abu còn dám nói bậy, thì đừng quay lại nữa. Nói xong ông tiến lên đuổi Abu đi. Tính toán trong lòng ông bố chồng đã quá rõ. Abu lại quay về. Anh nói, ông bố chồng đang phá hoại tình cảm của họ. Giờ anh đã hiểu ra, chỉ có vợ cả mới thật lòng với anh. Anh nhất định muốn ở bên vợ cả. Anh lại đưa chiếc nhẫn ra bảo vợ cả nhận. Vợ cả bảo anh cầm nhẫn mà đi. Cô nói muốn nhìn thấy thành ý thật sự của anh. Abu nói bây giờ sẽ đưa các con đi ngay. Ông bố chồng lại đuổi Abu. Ông nói Abu không có tiền, ra ngoài cũng không có nhà mà ở. Bảo vợ cả đừng tin anh ta. Vợ cả chỉ ở lại đây mới là lựa chọn đúng. Abu không muốn đi. Anh bảo vợ cả suy nghĩ cho kỹ, cùng anh ra ngoài thuê nhà sống. Vợ cả dường như cũng có chút dao động. Ông bố chồng bảo Abu đừng nói nữa. Thấy Abu định rời đi, vợ cả gọi anh lại, bảo chờ đã. Cô hỏi lời anh nói có thật không? Abu nói với cô, vì hiện giờ anh không thể ly hôn Soja, chỉ còn cách rời khỏi đây, sống ở môi trường mới. Nếu vợ cả tin anh, thì bây giờ thu dọn đồ, đưa các con đi ngay. Ông bố chồng không cho anh nói tiếp, cầm gậy gỗ đuổi anh đi, rồi khóa cửa lại. Ông bố chồng nói với vợ cả, tuyệt đối đừng tin Abu, căn nhà này sớm muộn cũng là của cô. Con gái út của vợ cả đã có sữa bột để uống. Người quay phim mang đến cho cô 2 thùng một lần. Vợ cả cảm ơn anh ấy. Ông bố chồng cũng cảm ơn người quay phim đã giúp đỡ. Nếu không có anh ấy giúp, con gái út đã bị thiếu sữa bột rồi. Ông còn nói mình giờ rất hối hận, vì trước kia đã cho Maria thuê nhà, giờ không lấy được tiền, cũng không thể đuổi họ đi. Chuyện căn nhà làm ông đau đầu thật sự. Vợ cả mang sữa bột vào trong nhà, rồi cô ra hỏi ông bố chồng đang nói gì. Ông bố chồng nói mình không nói gì cả, bảo vợ cả quét dọn lại sân, vì hôm nay gió khá lớn, ông sợ rác bị thổi bay khắp nơi. Vợ cả vừa dọn sân xong, ông bố chồng đã gọi cô lại. Ông nói cành nho lại vướng vào dây điện, cần tìm cách cắt tỉa bớt, để lâu sợ dây điện bị mài rách. Vợ cả nói không được, ông quên lần trước ngã từ trên xuống sao, chân còn bị thương, đến giờ vẫn chưa khỏi hẳn. Ông bố chồng nói mình không sao, ông tin vợ cả sẽ không để ông ngã. Rồi ông bảo vợ cả đi tìm thang. Vợ cả đành sang nhà hàng xóm mượn, rất nhanh đã mang thang về. Ông bố chồng bảo đặt thang cho đúng chỗ, rồi chuẩn bị leo lên. Vợ cả bảo ông chờ một chút, cô chỉnh lại thang thêm lần nữa. Cô sợ ông bố chồng lại bị ngã, lúc đó mình lại phải chăm sóc ông, nên khi ông làm việc, vợ cả đứng phía dưới, dùng thân mình giữ chặt thang. Ông bố chồng nhìn cảnh phía trên, rồi nói thang còn quá thấp, ông muốn leo lên giàn, chỉ vậy mới gỡ được dây điện. Vợ cả bảo thôi đi, nếu ông thật sự ngã từ trên xuống, cô sẽ không biết giải thích thế nào. Ông bố chồng nói không thể nào, ông chắc chắn không thể ngã từ trên xuống. Ông bảo vợ cả giữ chắc phía dưới, chuẩn bị leo lên. Đúng lúc đó Abu quay về, anh còn mang theo ít đồ tiếp tế. Thấy ông bố chồng đang trên thang, anh gọi ông xuống ngay, rồi đặt đồ xuống, chạy tới ngăn ông bố chồng. Ông bố chồng nói anh về đúng lúc, bảo anh mau leo lên kéo dây điện ra. Dây đã quấn chặt vào cây nho rồi. Abu nói, đợi lá rụng hết rồi xử lý cũng không muộn. Ông bố chồng không đồng ý, ông gọi Abu mau leo lên, nếu anh không làm thì ông sẽ tự làm. Abu cũng lo ông bố chồng bị thương, nên bảo ông nghỉ ở dưới, còn mình sẽ lên xử lý. Abu không chọn leo thang, mà đi về phía cầu thang. Ông bố chồng hỏi anh lên cầu thang làm gì. Abu nói đi cầu thang an toàn hơn. Anh còn bảo ông bố chồng đừng can thiệp, để anh tự gỡ dây điện là được. Ông bố chồng nói nếu anh làm không xong, hoặc làm hỏng giàn nho của ông, thì mau rời khỏi đây. Ông bố chồng gọi Abu làm chậm lại, bảo cẩn thận giàn nho của ông. Abu nói, dây điện và cành cây đã quấn chặt vào nhau, gần như không thể tách ra. Anh bảo ông bố chồng bẻ bỏ mấy cành này đi.
Ông bố chồng nói năm sau còn ăn nho, nếu Abu dám bẻ canh, ông sẽ cho anh biết tay. Abu đành đứng trên mái cẩn thận xử lý. Cuối cùng, bên này dây điện cũng được kéo ra, nhưng khá nhiều cành đã bị bẻ gãy. Ông bố chồng đứng dưới càm giam, anh không biết làm việc, bảo anh bẻ gãy hết cành rồi, năm sau còn gì mà ăn. Abu không để ý, vẫn tiếp tục bẻ cành, dưới đất rơi đầy cành cây. Abu xử lý xong một bên, ông bố chồng lại gọi anh sang bên kia. Ông còn dặn anh cẩn thận, đừng làm hỏng cành nho, cành còn để kết trái. Abu nói mình biết rồi, sẽ cố giữ lại cành. Rồi anh leo lên, lần trước ông bố chồng ngã cũng ở chỗ này. Vợ cả rất lo cho sự an toàn của Abu, còn đứng giữ thang cho anh. Ông bố chồng gọi anh leo lên cao, chỉ cần kéo dây điện ra là được. Abu leo lên giàn, kéo được dây điện ra ngoài. Vợ cả dù vẫn không tha thứ cho Abu, nhưng vẫn lo cho sự an toàn của anh, để anh làm xong sớm. Cô tìm một cây gậy, đưa cho Abu, bảo anh cố định dây điện vào gậy, như vậy dây sẽ được nâng cao, cành cây sẽ không móc vào nữa. Abu chuẩn bị xuống, vợ cả còn kéo thang lại cho anh. Abu cảm ơn cô đã quan tâm, lại nhờ cô giữ chắc thang, sợ chồng mình bị ngã. Vợ cả không đáp lại. Abu xuống đất xong, đứng sang một bên. Ông bố chồng lại gọi Abu, bảo gom hết cành đã cắt đi. Ông còn nói Abu đang lãng phí, nhặt nhiều cành thế này, năm sau ông sẽ ăn ít đi bao nhiêu nho. Ông lại gọi vợ cả dọn sân, vì hôm nay gió lớn, sợ rác bay tứ tung. Dọn xong rác dưới đất, ông bố chồng gọi Abu lại, hỏi sao anh lại quay về, chẳng phải anh đang chăm xô ra sao. Abu nói mình chán rồi, căn bản không qua đó, anh về đây xin vợ cả tha thứ. Vợ cả nghe xong, liền đi đổ rác. Ông bố chồng nói vợ cả đi rồi, giờ anh nói thật đi. Abu nói mình chỉ tới tìm vợ cả, anh không muốn cô hiểu lầm mình. Ông bố chồng nói, chẳng lẽ anh không còn tình cảm với Soja? Abu nói Soja quá xấu xa, anh giờ rất hối hận vì đã cưới mụ ta. Abu thấy vợ cả quay lại, liền đứng dậy ra đón, chuẩn bị xin lỗi cô. Anh đứng trước mặt vợ cả xin cô tha thứ, vợ cả không chịu tha thứ. Abu chỉ đứng bên cạnh dỗ dành mãi. Ông bố chồng bắt đầu khó chịu, cờ mờ gậy tới đuổi Abu đi, không cho Abu và vợ cả hòa giải. Abu nói với vợ cả, mình mang đến cho cô thịt gà và nước uống. Vợ cả bảo anh mang đi, cô nói mình không cần những thứ này. Abu nói mình biết sai rồi, xin vợ cả tha thứ. Anh cũng không hiểu vì sao lúc đó lại nổi giận. Anh lại nói, 2 ngày nay anh ở nhà bạn, cũng không đi gặp Soja, càng không chăm sóc cô ta. Anh bảo vợ cả nhất định phải tin mình. Ông bố chồng thấy anh xin vợ cả tha thứ, trong lòng có vẻ không vui. Ông tiện tay cầm một cây gậy đi tới. Ông bảo Abu đừng gây rối ở đây, anh rời đi thì vợ cả mới vui được. Vợ cả đứng dậy ngăn ông lại, bảo ông bố chồng đừng giận. Cô càng ngăn, ông bố chồng càng nổi nóng. Ông đuổi Abu đi. Abu nói mình đến để làm lành với vợ cả, bảo ông bố chồng đừng hiểu lầm. Vợ cả hỏi anh thật sự muốn làm lành sao? Abu nói đúng vậy, anh đến chỉ để xin cô tha thứ. Ông bố chồng bảo vợ cả đừng tin anh, nói Abu chỉ đang tìm cớ, sau này vẫn sẽ làm cô tổn thương. Abu nói mình là thật lòng, anh càng nói vậy, ông bố chồng càng tức giận. Xem ra việc ông đuổi Abu đi cũng có tính toán riêng, giống như lời cư dân mạng nói, ông bố chồng lo cho Soja, đuổi Abu đi cũng để anh sang chăm sóc cô ta. Thật sự là vậy sao? Vợ cả nhận ra Abu là thật lòng, liền bảo ông bố chồng đi nghỉ, để cô và Abu nói chuyện thêm. Abu cũng bảo ông bố chồng đừng đuổi anh nữa, anh sẽ không đi đâu cả. Ông bố chồng nói, ta không cho phép mày làm tổn thương vợ cả nữa, hôm nay mày phải rời khỏi đây. Abu cũng cầm một cây gậy, định xô sát với ông bố chồng vợ cả, bảo anh bỏ xuống. Cô nói với ông bố chồng mình đã tha thứ cho Abu, bảo ông đừng đuổi anh nữa. Rồi cô nói với Abu, cô sẽ tin anh thêm một lần. Cô cũng biết lần trước là ba mẹ chồng làm phép lên anh, nên anh mới đối xử với cô như vậy. Abu nói lần trước đúng là mình đã làm cô tổn thương, sau này anh sẽ đề phòng ba mẹ chồng. Vợ cả hỏi anh thật sự không đi chăm Soja sao? Abu nói không, mọi mâu thuẫn đều do Soja gây ra, anh sẽ không để ý đến mụ ta nữa. Ông bố chồng nói ông nghe hết rồi, tốt nhất anh làm đúng như lời nói, nếu không thì rời khỏi đây. Abu nói mình sẽ ly hôn với Soja, anh muốn sống tử tế lại cùng vợ cả. Ông bố chồng nói vậy là tốt, nhưng muốn ly hôn cũng phải chờ Soja sinh con xong. Giờ anh đi làm đi, kiếm nhiều tiền hơn để nuôi vợ cả và các con. Abu nói mấy ngày nay anh không nghỉ ngơi tốt, hơn nữa vừa mới làm lành với vợ cả, còn chưa kịp nhìn các con. Đợi qua vài hôm anh sẽ đi làm, để mọi người tin anh. Ông bố chồng nói vậy cũng được, rồi ông bảo vợ cả mang mấy thư Abu đem tới đi cất, tiện thể trông chừng bọn trẻ. Vợ cả rời đi,
Ông bố chồng liền hỏi Abu Soja thế nào rồi? Đứa bé trong bụng có ổn không? Abu nói mình không biết, vì anh căn bản không qua đó. Ông bố chồng hỏi anh không lo cho họ sao? Abu nói bà mẹ chồng cũng nói vậy. Bà ta kéo anh đi thăm Soja, nhưng y tá không cho vào. Họ nói khu bệnh nữ không cho đàn ông vào, nên anh bỏ về. Nói xong Abu đứng dậy đi thăm con gái cả. Ông bố chồng trông có vẻ thất vọng vì không có tin tức gì về Soja, cũng không biết đứa bé trong bụng thế nào. Abu thăm con gái cả xong, liền cùng vợ cả ra ngoài, cầm chổi giúp cô quét dọn sân. Xem ra Abu thật sự đã thay đổi. Xem tới đây là hết rồi. Hẹn bạn vào các Clayton Monster.